Thông tin mới về hai phi công gặp nạn trong vụ máy bay quân sự rơi. Ngày 15 tháng 11, Bệnh viện Quân y 13, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã tiến hành các thủ tục xuất viện cho Đại tá Nguyễn Văn Sơn, Trung đoàn trưởng và Thượng tá Nguyễn Hồng Quân, chủ nhiệm bay Trung đoàn Không quân 940, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định. Đây là hai phi công gặp nạn trong vụ máy bay quân sự Z-130 rơi vào ngày 6 tháng 11 khi đang tổ chức huấn luyện bay. Theo bác sĩ Huỳnh Ngọc Cẩn, giám đốc Bệnh viện Quân y 13, rạng sáng 7 tháng 11, bệnh viện tiếp nhận hai phi công là Đại tá Nguyễn Văn Sơn và Thượng tá Nguyễn Hồng Quân trong trạng thái tinh thần tốt, tỉnh táo, các thông số huyết động ổn định nhưng có nhiều vết thương xây xát ở nhiều vị trí. Ngay sau đó, bệnh viện đã tiến hành các xét nghiệm, chụp phim để đánh giá toàn diện sức khỏe, ra phác đồ điều trị cho hai phi công. Tuy nhiên, đến hôm sau, hai phi công có biểu hiện của hội chứng tiêu cơ vân cấp do vận động quá mức. Ngay sau đó, Bệnh viện Quân y 13 đã tiến hành hội trần liên viện với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định và Bệnh viện Quân y 175 để thống nhất ra phác đồ điều trị. Qua quá trình điều trị và theo dõi, các biểu hiện của hội chứng này giảm dần, tất cả các xét nghiệm của hai phi công đều trở về bình thường, đủ tiêu chuẩn sức khỏe để xuất viện.